Kính chào quý vị. Tổng thống Trump vừa mới công bố mức thuế đối ứng 19% áp lên tất cả hàng hóa nhập khẩu từ Philippines và Indonesia, bao gồm cả cá ngừ và mực bạch tuộc. Trong khi đó, thì mức thuế áp cho hàng Việt Nam là 20%. Điều này dự kiến sẽ tạo nên những xáo trộn tại thị trường cá ngừ và mực bạch tuộc Mỹ. Theo số liệu thống kê của Bộ Nông nghiệp Mỹ, Việt Nam, Indonesia và Philippines đều nằm trong top 10 nguồn cung cá ngừ lớn nhất cho thị trường Mỹ, với thị phần lần lượt là 18%, 13% và 2%. Trong 3 năm trở lại đây, trong khi xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Mỹ có xu hướng tăng nhanh, xuất khẩu của Indonesia và Philippines lại có xu hướng chậm lại, thậm chí là còn sụt giảm. Chỉ tính riêng năm 2024 thì trong khi xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Mỹ tăng 19%, thì xuất khẩu của Indonesia chỉ ở mức tương đương so với cùng kỳ, còn xuất khẩu của Philippines lại giảm gần 25%. Bước sang năm 2025, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam và Indonesia vẫn tiếp tục tăng trưởng so với cùng kỳ trong 5 tháng đầu năm, trong khi xuất khẩu của Philippines lại giảm. Tuy nhiên, bước sang quý 2 năm 2025 thì xuất khẩu cá ngừ của Philippines đang có xu hướng phục hồi. Còn tại phân khúc thị trường mực bạch tuộc, thị phần của Việt Nam và Philippines gần như tương đương nhau, trong khi của Indonesia thì cao hơn nhiều. Xu hướng xuất khẩu nhóm sản phẩm này của cả ba nước đều tăng trong 2 năm qua. Mặc dù cuộc đàm phán thương mại giữa Mỹ và các nước để đạt được mức thuế đối ứng mới vẫn chưa ngã ngũ, nhưng với mức thuế đối ứng dự kiến là 19% cho Philippines và Indonesia đang thấp hơn so với Việt Nam là 20% và Thái Lan là 36%, sẽ làm giảm lợi thế cạnh tranh về giá cá ngừ và mực bạch tuộc của Việt Nam tại thị trường Mỹ, nhất là với các sản phẩm cá ngừ của Indonesia, đối thủ luôn bám sát Việt Nam trong các nguồn cung. Còn tại phân khúc thị trường mực bạch tuộc, sự chênh lệch về thuế quan khiến cho các sản phẩm của Việt Nam khó cạnh tranh hơn. Ngoài ra thì những rào cản về thuế, các doanh nghiệp Việt Nam còn phải đối mặt với những áp lực khác như chi phí logistics cao, giá nguyên liệu trong nước biến động và những yêu cầu khắt khe hơn từ phía nhà nhập khẩu Mỹ về truy xuất nguồn gốc và chứng nhận IUU. Điều này đang khiến cho sức cạnh tranh của cá ngừ Việt Nam và mực bạch tuộc đang bị bào mòn. Do đó, với mức thuế 19%, Mỹ áp cho Indonesia và Philippines đang tạo ra áp lực cạnh tranh lớn đối với cá ngừ và mực bạch tuộc của Việt Nam tại thị trường này. Nếu không có sự điều chỉnh chiến lược kịp thời từ nhà nước và doanh nghiệp, nguy cơ mất dần thị phần vào tay các nước đối thủ là hoàn toàn hiện hữu. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.